nên phải thêm vào rồi. Khi công ty có trách nhiệm với chúng tôi không thể từ bỏ. À đúng rồi, vì vậy bây giờ áp lực rất lớn. Ở đây không có mặc áo. Nếu hôm nay tôi có thể nhảy vào bụng thì tôi cũng muốn. Ôi, hôm nay tôi phải nghỉ. Tôi phải vượt quá giới hạn. Bạn phải gọi tôi làm việc lần sau. Đừng có ngu ngốc, bạn. Huỳnh Hoa không chịu nhảy. Thật đáng ghét, bạn cũng phải thay đổi cách nhìn đi. Không thì tôi sẽ đến sau. Bây giờ tôi phải làm việc đã. Nhìn xem, mèo có mấy lần mạo hiểm mà chưa đạt được. Tự mình mạo hiểm thì mới được, diễn viên mà. Đúng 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 đúng. Ha, ha, ha ha ha, ha, ha ha. Tiểu thuyết xạ điêu, này, ngoài cốt truyện hấp dẫn ra, còn về việc khắc họa nhân vật, cũng đã tạo ra nhiều hình ảnh sâu sắc trong lòng người. À, hóa ra bây giờ, những nhân vật này đã từ trong tiểu thuyết bước ra rồi. Hãy xem nào, khác với những gì bạn hình dung. Hoàng Dung thông minh và xinh đẹp. Quách quay phim, tất cả các nhân viên tham gia đã cùng nhau trải qua một trải nghiệm rất khó quên. Người nam hí. Chương trình đặc biệt về anh hùng xạ điêu này chính là để ghi lại những khoảnh khắc quý giá này. Trong đó, bao gồm những câu chuyện thú vị xảy ra trong lúc quay phim, cũng như việc Trình Tiểu Đông sẽ nói cho mọi người biết tại sao anh ấy có thể học được những chiêu thức võ thuật này. Ngoài ra, trong chương trình đặc biệt này, còn có những ý kiến từ các nhân vật nổi tiếng về nhân vật Hoàng Dung, cùng với cách mà các nhân viên đã quay một cảnh chiến đấu dưới nước trong cái lạnh của mùa đông. Và vào thời điểm đó, mọi người còn có thể được xem trước những cảnh võ thuật rực rỡ và thú vị trong xạ điêu anh hùng, cùng với việc thưởng thức trước bài hát chủ đề do hai ngôi sao lớn Lỗ Văn và Ân Nhi trình bày. Chương trình đặc biệt này sẽ được phát sóng lúc 8 giờ 35 phút tối nay. Vì vậy, mọi người nhớ xem xong chương trình K100, hãy tiếp tục ở lại bên chiếc TV để theo dõi chương trình đặc biệt về anh hùng xạ điêu. Thật sự càng sớm xem càng tốt. Nghe nói về buổi ra mắt, lập tức chạy đi kể cho anh ấy biết, để xem anh ấy đã thu hoạch được gì. Một bộ phim võ hiệp mà mọi người đang rất mong đợi, Anh hùng xạ điêu, Thiết Thiết Đan Tâm sẽ được phát sóng vào tối thứ Hai tới đây. Công ty chúng tôi để tiên phong trong việc giới thiệu bộ phim lớn này tới các nhà báo và các nhân vật trong lĩnh vực văn hóa, nên đã đặc biệt tổ chức một buổi lễ gọi là lễ vinh danh anh hùng xạ điêu, Thiết Thiết Đan Tâm. Ngoài những bạn bè từ giới báo chí, tất cả các diễn viên của anh hùng xạ điêu cũng đã có mặt, như là ông Mỹ Linh, Huỳnh Nhật Hoa, Miêu Kiều Vĩ, Chu Thiết Hòa và Tô Hạnh Tuyền, vân vân. Trong phim, họ mặc trang phục cổ trang, nhưng tại sự kiện, họ lại mặc đồ hiện đại. So sánh giữa hai kiểu dáng thật sự rất thú vị. Trong quá trình thử phim, tôi đã phỏng vấn một số người về ý kiến của họ về xạ điêu. Ai mà biết có ai trả lời tôi không? Tất nhiên rồi. Ai cũng chăm chú nhìn vào màn hình, không ai thèm để ý đến tôi cả. Nhưng khi xem video và phản ứng nhiệt tình của khán giả có mặt, chắc chắn bộ phim Anh hùng xạ điêu này sẽ không làm mọi người thất vọng. Khi buổi lễ bắt đầu, nhà sản xuất Vương Thiên Lâm dẫn đầu và các nghệ sĩ lần lượt lên dâng hương, ai cũng rất hào hứng. Giám đốc sản xuất Lưu Thiên Tự cũng có mặt, vừa để khen ngợi thành tích tốt, vừa để động viên cho tương lai của Đông Tà Tây Độc và Hoa Sơn Luận Kiếm. Thời điểm vui nhất chính là không cần phải nói về việc gỡ bỏ thịt heo quay. Người dẫn chương trình cho buổi lễ là nhà sản xuất Vương Thiên Lâm. Không biết phần nào của con heo quay là ngon nhất, Miêu Khiếu Vĩ đã cho câu trả lời xác nhận là da heo quay. Ha ha, vì con heo đó là trung thành nhất với người dân, nên có phúc phải cùng nhau hưởng. Mọi người cùng hô lớn để mọi người cùng ăn thịt quay. Ngày hôm đó, người khôn ngoan nhất chính là Hoang. Anh ấy mang theo túi ni lon chống nước, thấy món ăn nào ngon thì lại đem theo. Đầu tiên, anh ấy mang theo một con gà hấp trắng. Lưu Thiệu Minh thì đối đãi rất lễ phép, để mọi người ăn xong rồi mới đến lượt anh ấy. Toàn bộ buổi lễ kết thúc trong bầu không khí vui vẻ. Mọi người tiếp tục chuẩn bị cho Đông Tà Tây Độc và Hoa Sơn Luận Kiếm. Còn về kết quả như thế nào, mọi người hãy cùng chờ xem nhé. Nhắc đến Đông Tà Tây Độc thì bây giờ đang quay phim Đông Tà, tức là nhân vật Hoàng Dược Sư, do Tăng Giang thủ vai. Trong bộ phim, nhiều lúc nhân vật này xuất hiện với mặt nạ, che giấu bộ mặt thật của mình, không có tư cách để viết tôi đi trên tay.
cậu giống như Ben, cũng mù quáng như vậy. Tây Độc, tức là Âu Dương Phong, do Dương Trạch Lâm thủ vai. Người này rất giỏi về các mô công. À, Thiết Huyết Đan Tâm vừa chiếu xong rồi đó. Bạn nói xem, sau này Quách Tĩnh và Hoàng Dung sẽ thế nào đây? Nè, ở phần 2 Đông Tà Tây Độc sẽ có giải thích thêm đó. Toàn bộ đội ngũ làm Xà Điêu thực sự đã rất tâm huyết và cống hiến hết mình. Một phần là vì họ yêu thích câu chuyện của Xà Điêu, phần khác là vì gần đây họ nhận được một tin rất đáng khích lệ. Tỷ suất người xem của Xà Điêu rất lý tưởng. Kể từ khi sử dụng phương pháp điều tra điện tử để đo lường, tỷ suất xem đã phá kỷ lục cao nhất từ trước đến nay. Nè, phần Đông Tà Tây Độc đã bước vào giai đoạn quay rồi đó. Còn Quách Tĩnh và Hoàng Dung có vài cảm nghĩ muốn chia sẻ với mọi người nè. Nhiều người hỏi tôi quay Xà Điêu có vất vả không? Nói mà không vất vả thì chắc tôi lừa mọi người rồi. Có những ngày đêm quay liên tục, không được ngủ, bạn nghĩ có mệt không chứ? Nhưng điều khiến tôi vui nhất chính là tỷ suất người xem của Xà Điêu rất cao. Ở phần 2 Đông Tà Tây Độc, tôi hy vọng mình sẽ làm tốt hơn nữa, và mong rằng khán giả sẽ ngày càng yêu thích chương trình này. Dĩ nhiên là tôi rất vui rồi, nhưng mà tôi nghĩ việc có được tỷ suất cao như vậy, không phải chỉ nhờ vào bản thân tôi đâu. Tất cả các diễn viên đều làm việc rất chăm chỉ, và các võ sư hướng dẫn cũng đã tận tình chỉ dạy chúng tôi, làm cho các cảnh hành động trở nên rất đặc sắc. Vì vậy, tỷ suất mới cao đến vậy. Còn về bản thân tôi, khi tham gia quay Xà Điêu, tôi thực sự đã học được rất nhiều điều, dù là về võ thuật hay nhiều khía cạnh khác. Về khía cạnh cảm xúc của nhân vật, tôi cũng đã cố gắng học hỏi rất nhiều. Làm tốt hay không thì mong mọi người cứ góp ý nhé. Tôi cũng hy vọng rằng mọi người, giống như tôi, sẽ ngày càng yêu thích sự phát triển của câu chuyện trong Xà Điêu. Nói chung, tôi thực sự rất vui khi tỷ suất người xem lần này cao đến vậy. Hướng dẫn võ thuật đây. Chúng tôi đã mời ông Trình Tiểu Đông đến đảm nhiệm. Ông Trình Tiểu Đông trước đây đã có nhiều thành tựu trong giới điện ảnh. Bây giờ, trong tôi nghĩ đây là một thách thức. Nếu chúng tôi có thể làm cho một bộ phim mà anh ấy đánh võ giỏi, thì tôi nghĩ hầu hết mọi người đều cố gắng làm một số bài tập